Trong video trước, bạn đã thấy ý nghĩa của việc học biểu diễn đặc trưng của các từ khác nhau. Trong video này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể lấy những biểu diễn này và đưa chúng vào các ứng dụng xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Tiếp tục với ví dụ nhận dạng thực thể có tên. Nếu bạn đang cố gắng phát hiện tên người, hãy đưa cho nó một câu như Sally Johnson là một nông dân trồng cam. Hy vọng rằng bạn sẽ tìm ra Sally Johnson là tên người. Do đó đầu ra sẽ giống như thế. Và một cách để chắc chắn rằng Sally Johnson phải là một người, thay vì, chẳng hạn, tên của một tập đoàn là người nông dân trồng cam là một người. Vì vậy, trước đây, chúng ta đã nói về biểu diễn one hot để biểu diễn các từ này x1, x2, v.v. Nhưng nếu bây giờ bạn có thể sử dụng các biểu diễn đặc trưng, các vector nhúng mà chúng ta đã nói đến trong video trước, thì sau khi đã đào tạo một mô hình sử dụng word embedding làm đầu vào, nếu bây giờ bạn thấy một đầu vào mới, Robert Lin là một nông dân trồng táo, biết rằng cam và táo rất giống nhau sẽ giúp thuật toán học của bạn dễ dàng khái quát hóa để tìm ra rằng Robert Lin cũng là một con người, cũng là tên của một người. Một trong những trường hợp thú vị nhất sẽ là điều gì sẽ xảy ra nếu trong tập dữ liệu kiểm tra của bạn, bạn không thấy Robert Lin là nông dân trồng táo, mà bạn thấy những từ ít phổ biến hơn nhiều. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn thấy Robert Lin là một người trồng sầu riêng? Sầu riêng là một loại trái cây quý hiếm, phổ biến ở Singapore và một vài quốc gia khác. Nhưng nếu bạn có một tập dữ liệu huấn luyện nhỏ được dán nhãn cho nhiệm vụ nhận dạng thực thể tên, bạn thậm chí có thể chưa từng thấy từ sầu riêng hoặc từ người trồng trọt trong tập huấn luyện của mình. Tôi đoán về mặt kỹ thuật thì đây phải là người trồng sầu riêng. Nhưng nếu bạn đã học được một word embedding cho bạn biết rằng sầu riêng là một loại trái cây, vì vậy nó hơi giống như một quả cam, và người trồng trọt, bạn biết đấy, một người trồng trọt thì hơi giống như một người nông dân, thì bạn vẫn có thể khái quát hóa từ việc đã thấy một người nông dân trồng cam trong tập dữ liệu huấn luyện của mình để biết rằng một người trồng sầu riêng có lẽ cũng là một người. Vì vậy, một trong những lý do mà word embedding có thể làm được điều này là các thuật toán để học word embedding có thể kiểm tra các tập văn bản rất lớn, có thể tìm thấy trên Internet. Vì vậy, nó có thể kiểm tra các tập dữ liệu rất lớn, có thể 1 tỷ từ, thậm chí có thể lên đến 100 tỷ từ, điều này khá hợp lý. Vì vậy, các tập dữ liệu huấn luyện rất lớn chỉ gồm các văn bản không được dán nhãn. Và bằng cách kiểm tra hàng tấn văn bản không được dán nhãn, mà bạn có thể tải xuống ít nhiều miễn phí, bạn có thể tìm ra rằng cam và sầu riêng khá giống nhau, và nông dân và người trồng trọt khá giống nhau, và do đó học được các embedding nhóm chúng lại với nhau. Bây giờ, sau khi phát hiện ra rằng cam và sầu riêng đều là trái cây, bằng cách đọc khối lượng lớn văn bản trên Internet, những gì bạn có thể làm là sau đó lấy word embedding này và áp dụng nó vào nhiệm vụ nhận dạng thực thể tên của bạn, mà bạn có thể có một tập dữ liệu huấn luyện nhỏ hơn nhiều, có thể chỉ 100.000 từ trong tập huấn luyện của bạn, hoặc thậm chí nhỏ hơn nhiều. Và vì vậy, điều này cho phép bạn thực hiện chuyển giao học tập, nơi bạn lấy thông tin bạn đã học được từ lượng lớn văn bản không được dán nhãn, mà về cơ bản bạn có thể tải miễn phí từ Internet để tìm ra rằng cam táo và sầu riêng là trái cây, và sau đó chuyển kiến thức đó sang một nhiệm vụ như nhận dạng thực thể tên, mà bạn có thể có một tập dữ liệu huấn luyện được dán nhãn tương đối nhỏ. Tất nhiên, để đơn giản, tôi đã vẽ điều này chỉ là một RNN một chiều chỉ tiến về phía trước. Nếu bạn thực sự muốn thực hiện nhiệm vụ nhận dạng thực thể tên, tất nhiên bạn nên sử dụng RNN hai chiều thay vì RNN một chiều đơn giản hơn ở đây. Nhưng để tóm tắt, đây là cách bạn có thể thực hiện chuyển giao học tập bằng cách sử dụng word embedding. Bước 1 là học word embedding từ một tập văn bản lớn, một tập hợp văn bản rất lớn, hoặc bạn cũng có thể tải xuống word embedding được đào tạo trước trực tuyến. Có một số word embedding mà bạn có thể tìm thấy trực tuyến theo giấy phép rất dễ dãi. Và sau đó bạn có thể lấy những word embedding này và chuyển embedding sang một nhiệm vụ mới, nơi bạn có một tập dữ liệu huấn luyện được dán nhãn nhỏ hơn nhiều, và sử dụng điều này. Giả sử embedding 300 chiều để biểu diễn các từ của bạn. Một điều hay nữa về điều này là bây giờ bạn có thể sử dụng các vector đặc trưng chiều tương đối thấp hơn. Vì vậy, thay vì sử dụng vector one hot 10.000 chiều, bây giờ bạn có thể thay vào đó sử dụng vector dày đặc có thể 300 chiều. Mặc dù vector one hot là thưa thớt và vector 300 chiều
mà bạn có thể học được thông qua embedding của mình sẽ là một vector dày đặc. Và sau đó cuối cùng, khi bạn đào tạo mô hình của mình cho nhiệm vụ mới, cho nhiệm vụ nhận dạng thực thể tên của bạn với một tập dữ liệu được dán nhãn nhỏ hơn, một điều bạn có thể tùy chọn làm là tiếp tục điều chỉnh Word Embedding với dữ liệu mới. Trong thực tế, bạn sẽ chỉ làm điều này nếu nhiệm vụ mới của bạn, chỉ khi nhiệm vụ 2 này có một tập dữ liệu khá lớn. Nếu tập dữ liệu được dán nhãn của bạn cho bước 2 khá nhỏ, thì thông thường tôi sẽ không bận tâm tiếp tục tình chỉnh Word Embedding. Vì vậy, Word Embedding có xu hướng tạo ra sự khác biệt lớn nhất khi nhiệm vụ bạn đang cố gắng thực hiện có một tập huấn luyện tương đối nhỏ. Vì vậy, nó đã hữu ích cho nhiều nhiệm vụ xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Bây giờ chỉ cần nêu tên một vài. Đừng lo lắng nếu bạn không biết những thuật ngữ này. Nó đã hữu ích cho nhận dạng thực thể tên, cho tóm tắt văn bản, cho giải quyết tham chiếu đồng, cho phân tích cú pháp. Đây có lẽ là tất cả các nhiệm vụ xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiêu chuẩn. Nó ít hữu ích hơn cho mô hình ngôn ngữ và dịch máy, đặc biệt nếu bạn đang truy cập mô hình ngôn ngữ hoặc nhiệm vụ dịch máy mà bạn có nhiều dữ liệu dành riêng cho nhiệm vụ đó. Vì vậy, như bạn đã thấy trong các cài đặt chuyển giao học tập khác, nếu bạn đang cố gắng chuyển từ nhiệm vụ A sang nhiệm vụ B, quá trình chuyển giao học tập sẽ hữu ích nhất khi bạn có rất nhiều dữ liệu cho A và một tập dữ liệu tương đối nhỏ hơn cho B. Và vì vậy điều đó đúng với rất nhiều nhiệm vụ xử lý ngôn ngữ tự nhiên và ít đúng hơn với một số cài đặt mô hình ngôn ngữ và dịch máy. Cuối cùng, Word Embedding có mối quan hệ thú vị với bộ ý tưởng mã hóa khuôn mặt mà bạn đã học được trong khóa học trước, nếu bạn đã tham gia khóa học mạng Neuron tích chập. Vì vậy, bạn sẽ nhớ rằng đối với nhận dạng khuôn mặt, chúng tôi đã đào tạo kiến trúc mạng Siamese này để học, giả sử, một biểu diễn 128 chiều cho các khuôn mặt khác nhau, và sau đó bạn có thể so sánh các mã hóa này để tìm ra xem hai bức ảnh này có phải là cùng một khuôn mặt hay không. Các từ mã hóa và embedding có nghĩa khá giống nhau. Vì vậy, trong tài liệu nhận dạng khuôn mặt, mọi người cũng sử dụng thuật ngữ mã hóa để chỉ các vector này, fxi và fxj. Một sự khác biệt giữa tài liệu nhận dạng khuôn mặt và những gì chúng ta làm trong Word Embedding là đối với nhận dạng khuôn mặt. Bạn muốn đào tạo một mạng Neuron có thể nhận bất kỳ ảnh khuôn mặt nào làm đầu vào, ngay cả ảnh bạn chưa từng thấy trước đây, và có một mạng Neuron tính toán mã hóa cho ảnh mới đó. Trong khi những gì chúng ta sẽ làm, điều mà bạn hiểu rõ hơn khi chúng ta xem qua một vài video tiếp theo, trong khi những gì chúng ta sẽ làm để học Word Embedding là chúng ta sẽ có một từ vựng cố định gồm, giả sử, 10.000 từ, và chúng ta sẽ học một vector E1 đến, giả sử, E10.000, chỉ học một mã hóa cố định hoặc học một embedding cố định cho mỗi từ trong từ vựng của chúng ta. Vì vậy, đó là một sự khác biệt giữa bộ ý tưởng bạn đã thấy về nhận dạng khuôn mặt so với những gì các thuật toán sẽ thảo luận trong một vài video tiếp theo. Nhưng các thuật ngữ mã hóa và embedding được sử dụng khá thay thế cho nhau. Đó chỉ là sự khác biệt trong cách chúng ta cần sử dụng các thuật toán này trong nhận dạng khuôn mặt, nơi có một biển ảnh không giới hạn mà bạn có thể thấy trong tương lai so với xử lý ngôn ngữ tự nhiên, nơi mà, bạn biết đấy, có thể chỉ có một từ vựng cố định, và mọi thứ bên ngoài điều đó sẽ chỉ khai báo là một từ không xác định. Vì vậy, trong video này, bạn đã thấy cách sử dụng Word Embedding cho phép bạn thực hiện loại chuyển giao học tập này, và bằng cách thay thế các vector Quanthat mà chúng ta đã sử dụng trước đó bằng các vector Embedding. Bạn có thể cho phép các thuật toán của mình khái quát hóa tốt hơn nhiều, hoặc thậm chí học hỏi từ dữ liệu được dán nhãn ít hơn nhiều. Tiếp theo, tôi muốn chỉ cho bạn một vài thuộc tính nữa của các Word Embedding này, và sau đó, chúng ta sẽ nói về các thuật toán để thực sự học các Word Embedding này. Hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi bạn sẽ thấy Word Embedding có thể giúp ích như thế nào trong việc lập luận về phép loại suy.